pháo 37mm này được sử dụng trong chiến dịch Điện Biên Phủ. Thế cho nên nó là một hiện vật quan trọng. Phủ tận năm 1954. Đấy, trong chiến dịch Điện Biên Phủ, pháo này đã được trang bị cho khẩu đội 3, đại đội 827 đoàn 364 đoàn 367 do đồng chí Tô Vinh Điện là thủ trưởng. Đồng chí anh hùng Tô Vinh Điện cái pháo này đây là đặc biệt là quan trọng, gắn với anh hùng Tô Vinh Điện, liệt sĩ anh hùng Tô Vinh